Chào mọi người tới với kênh của Phùng Bắc TV nha. Hôm nay mình sẽ ăn cho bữa cơm gia đình. Và hôm nay mình sẽ làm món cánh gà sốt chua ngọt nha mọi người. Và đây là nguyên liệu của cái món gà sốt chua ngọt của mình nè mọi người ơi. Cánh gà của mình có nửa ký. Đây là bột bắp 50g, 2 muỗng hành băm và tỏi băm, muỗng bột nêm cờ non và 2 muỗng canh đường nâu này mọi người, một chút mè, tương gà, tương ớt. Đây là dầu mè nè mọi người. Bây giờ mình sẽ đi ướp cánh gà để mình chiên nha mọi người. Bây giờ mình sẽ để cánh gà này vô cái tô để mình ướp gia vị nha mọi người. Hôm nay mình sẽ để cánh gà nguyên cái nha, không có chặt ra. Thì mình để cái phần bột bắp này vô này. Mình sẽ để một muỗng bột nêm và một chút tiêu vô luôn. Phần nữa tỏi bằm và hành bằm vô. Mình sẽ dùng bao tay mình trộn nè mọi người. Mình đã ướp gia vị và bột vô cánh gà rồi. Bây giờ mình sẽ để nửa tiếng để cho nó thấm gia vị và mình sẽ đem đi chiên nha mọi người. Bây giờ mình sẽ đổ dầu vào chảo để mình chiên cánh gà nha mọi người. Dầu nóng thì mình sẽ để cánh gà cho mình chiên nè mọi người. Mình chiên ở nhiệt độ lửa vừa thôi nha mọi người. Mình để cho gà nó chín từ từ, mình để cho nó không bị đóng ở bên trong thịt gà. Người chiên gà để nhớ để cho chiên cho nó vàng đều, mình hãy chở nha mọi người. Bây giờ gà nó đã chín vàng rồi nè mọi người, mình sẽ lật cái mặt lại nha. Rất là ngon luôn đó mọi người. Bây giờ gà mình chiên nó đã chín rồi đó mọi người. Giờ mình sẽ gấp ra cái dĩa để cho nó, rồi để mình đi pha nước sốt để mình làm sốt chua ngọt nha mọi người. Gà mình đã chiên xong rồi mọi người ơi. Thì bây giờ mình sẽ để vô cái chén này là 50g tương cà này mọi người. Đây là mình sẽ để tương ớt vô là 10g.
để một muỗng canh này mọi người, và đường nâu 2 muỗng canh này mọi người. Theo mình sẽ để vô chén nước nhỏ này mọi người. Đó, mình quậy đều cái nước sốt này lên. Sẽ để cho một chút xíu dầu này mọi người. Sẽ để cái hình bằm và ở bằm cho mình khử nha. Rồi xào cho nó vàng nó thơm nha. Xong mình sẽ đổ nước sốt vô, mình đun sôi nước sốt lên. Đổ chén nước sốt vô, mình đun cho nó sôi luôn nha mọi người. Nước sốt của mình nó sôi rồi nè mọi người. Giờ mình sẽ để cánh gà vô nha. Mình để cánh gà vô, mọi người nhớ lăn đều cho nước sốt nó thấm đều với cánh gà mọi người. Các bạn thấy cái nước sốt nó sóng sánh, nó bóng trên cái mặt cái cánh gà của mình không? Rất là ngon đó các bạn. Mình sẽ đun lên cho nước sốt nó kẹo lại, nó sệt lại được rồi nha mọi người. Bây giờ mình sẽ tắt lửa này mọi người. Bây giờ mình sẽ bày cánh gà ra dĩa để mình dùng nha mọi người. Miếng thịt gà nó mềm rất là ngon luôn mọi người. Mình sẽ để lên một chút xíu mè này mọi người. Đây, món cánh gà của mình đã xong rồi nè mọi người ơi. Mình đã làm món cánh gà sốt chua ngọt đã xong rồi nha mọi người.
Và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Chào tạm biệt các bạn, chúc các bạn nấu được những món ngon cho gia đình nha. Bye bye mọi người.